Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô sẽ hướng dẫn các em học sinh lớp 9 rèn kỹ năng giải đề tham khảo thi tuyển sinh vào lớp 10 của Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh. Bài hôm nay thuộc cụm 2, đề tham khảo số 1. Chúng ta vào bài 1, 1,5 điểm. Cho hàm số y bằng 3/2 x bình có đồ thị là P. Câu hỏi A là vẽ đồ thị P trên hệ trục tọa độ. Câu hỏi B, tìm tọa độ các điểm thuộc P có tung độ bằng 24. Ta vào câu A là vẽ đồ thị hàm số y bằng 3/2 x bình. Đầu tiên chúng ta lập bảng giá trị. Ta lấy các giá trị của x là -2, -1, 0, 1, 2. Ta tính các giá trị tương ứng của y. Tại x bằng 0 thì y bằng 0, tại x bằng 1 thì y bằng 1,5, tại x bằng 2 thì y bằng 6. Lấy đối xứng tại x bằng -1 y bằng 1,5 và tại x bằng -2 thì y bằng 6. Dựa vào bảng giá trị thì ta thấy đồ thị hàm số y bằng 3/2 x bình đi qua các điểm. Điểm thứ nhất ta chọn đó là điểm O tọa độ 00. Rồi tiếp theo là điểm có tọa độ 1, 1,5, -1, 1,5. Điểm có tọa độ 2, 6 và -2, 6. Ta xác định 5 điểm mà đồ thị hàm số đi qua, rồi vẽ parabol. Đồ thị hàm số y bằng 3/2 x bình là parabol P. Đỉnh là điểm O tọa độ 00 và nhận OI là trục đối xứng. Đồ thị nằm bên trên trục hoành OX vì hệ số A bằng 3/2 là lớn hơn 0. Ta sang phần B là tìm tọa độ các điểm thuộc P có tung độ bằng 24. Giả sử điểm M thuộc đồ thị P và tung độ của điểm M bằng 24, có nghĩa là y của M bằng 24. Ta có y của M bằng 3/2 nhân với x của M bình phương. Hay là 24 bằng 3/2 nhân với x của M bình phương. Từ đây ta suy ra x của M bình phương thì bằng 24 nhân 2/3, tức là bằng 16. X M bình phương bằng 16 thì suy ra x bằng cộng -4. Thứ nhất, xm bằng 4 và trường hợp thứ hai là xm bằng -4. Do đó ta có thể kết luận được là có 2 điểm thuộc P có tung độ bằng 24. Ta chọn điểm thứ nhất là điểm M1 sẽ có tọa độ là 4, 24 và điểm M2 có tọa độ là -4, 24. Ta sang bài 2, 1 điểm. Cho phương trình -3x bình cộng 2x cộng 4 bằng 0. Câu A, chứng minh phương trình trên có hai nghiệm phân biệt. Câu B, không giải phương trình, hãy tính giá trị biểu thức A bằng 2x1 trên x2 cộng với 2x2 trên x1. Ta đi giải bài toán này như sau. Ở phần A, phương trình -3x bình cộng 2x cộng 4 bằng 0. Có hệ số A bằng -3, hệ số C bằng 4. Lúc này A và C trái dấu nhau cho nên chúng ta sẽ khẳng định được tích AC nhỏ hơn 0. Từ đó ta suy ra delta lớn hơn 0. Nên phương trình luôn có hai nghiệm phân biệt. Ta gọi nghiệm thứ nhất là x1, nghiệm thứ hai là x2. Ta sang câu B là không giải phương trình, hãy tính giá trị biểu thức A bằng 2x1 trên x2 cộng với 2x2 trên x1. Thì do phương trình đã cho có hai nghiệm x1, x2 nên theo định lý VS thì ta sẽ có điều thứ nhất là x1 cộng x2 bằng -b trên A. Thay số được -2 trên -3, vậy kết quả bằng 2/3. Còn tích x1, x2 bằng C trên A, tức là bằng 4 phần -3, kết quả bằng -4/3. Ta biến đổi biểu thức A bằng 2x1 trên x2 cộng 2x2 trên x1. Thì đầu tiên chúng ta thực hiện quy đồng. Mẫu thức chung là x1, x2. Như vậy tử thứ nhất là 2x1 bình cộng với tử thứ hai là 2x2 bình. Trên tử ta lấy 2 làm nhân thể chung, còn x1 bình cộng x2 bình. Dưới mẫu là x1, x2. x1 bình cộng x2 bình chúng ta phải biến đổi về x1 cộng x2 và x1 nhân x2 để chúng ta thực hiện thay số trong giá trị của hệ thức của định lý VS.
Do đó 2 bên ngoài để nguyên, còn x1 bình cộng x2 bình chúng ta thực hiện thêm 2x1x2. Sau đó bớt đi 2x1x2. Dưới mẫu vẫn là x1x2. Như vậy biểu thức A bằng 2 nhân với ở trong ngoặc sẽ là x1 cộng x2 tất cả bình, rồi trừ 2x1x2. Dưới mẫu vẫn là x1x2. Như vậy biểu thức A bằng 2 thừa số x1 cộng x2 tất cả bình trừ đi 4 lần x1x2 trên x1x2. Vậy bằng 2 thừa số với x1 cộng x2 tất cả bình trên x1x2 trừ đi 4x1x2 trên x1x2, chúng ta thực hiện rút gọn đi còn 4. x1 cộng x2 bằng 2/3 ta coi là điều 1. x1x2 bằng trừ 4/3 là điều 2. Và biểu thức A sau khi tìm được là điều 3. Thế thì từ 1, 2 và 3 ta sẽ suy ra A bằng trên tử là 2 nhân với thừa số x1 cộng x2 là 2/3 rồi đem bình phương. Dưới mẫu là x1 x2 ta thay bằng trừ 4/3. Sau đó trừ đi 4. Thực hiện phép tính thì A bằng 2 nhân với 2/3 tất cả bình thì bằng 4/9. Chia cho trừ 4/3 tức là nhân với trừ 3/4. Rồi trừ đi 4. Thực hiện phép tính thì được trừ 2/3. Trừ đi 4 chính là trừ đi 12/3. Và kết quả bằng trừ 14/3. Chúng ta sang bài 3, 1,5 điểm. Trong một siêu thị tiện lợi có 3 khách hàng Phúc, Bình, An đến quầy thu ngân cùng một lúc. Nhân viên thu ngân sẽ chọn lần lượt một khách hàng để thanh toán trước. Câu hỏi A, có tất cả bao nhiêu kết quả có thể xảy ra? Liệt kê tất cả các kết quả đó có thể xảy ra của phép thử trên. Câu hỏi B, tính xác suất của mỗi biến cố sau. Biến cố A là Phúc được thanh toán cuối cùng. Biến cố B là An được thanh toán trước Bình. Chúng ta đi giải quyết bài toán này như sau. Chúng ta dùng cái chữ cái đứng đầu tên để gọi 3 khách hàng là Phúc, Bình, An. Lần lượt là P, B và A. Việc thu ngân có thể xảy ra theo thứ tự là tập hợp omega bằng tập hợp. Chúng ta sắp theo đúng thứ tự là P rồi đến B rồi đến A. Và nếu vẫn giữ P đứng vị trí 1 và B và A đổi chỗ cho nhau thì ta được PAB. Lần thứ hai là B đi trước thì đến PA. Rồi sau đó đổi chỗ PA đi, được là BAP. Tiếp tục A lên trước thì đến PB. Và tiếp theo là ABP. Như vậy từ đây chúng ta thấy số phân tử của tập hợp omega chính là 6. Nên có 6 kết quả có thể xảy ra. Ta sang phần B là tính xác suất của mỗi biến cố. Biến cố A là Phúc được thanh toán cuối cùng thì ta nhìn vào tập omega. Ta thấy trường hợp Phúc được thanh toán cuối cùng có 2 trường hợp thôi, đó là BAP và ABP. Như vậy tập hợp A có 2 phần tử, do đó N của A bằng 2. Do đó chúng ta tính xác suất của biến cố A là P của A bằng N của A trên N của omega. Như vậy bằng 2/6 và rút gọn bằng 1/3. Ta sang ý thứ hai của câu B. Ta viết tập hợp B là An được thanh toán trước Bình. Thì nhìn vào tập omega, ta thấy có 3 phần tử để An được thanh toán trước Bình. Như vậy tập hợp B bao gồm các phần tử. Thứ nhất là PAB, thứ hai là APB và thứ ba là ABP. Như vậy trong trường hợp này, An được thanh toán trước Bình thì số phần tử của nó là NB bằng 3. Do đó xác suất của biến cố B là N của B trên N omega bằng 3/6 và kết quả bằng 1/2. Vậy xác suất của biến cố A là 1/3 và xác suất của biến cố B là 1/2. Ta sang bài 4, 1 điểm. Một trường học xây dựng một sân bóng rổ hình chữ nhật có kích thước như hình vẽ.
Theo thiết kế, người ta cũng xây dựng một lối đi dọc theo hai cạnh của sân bóng rổ. Gọi x là bề rộng của cửa vào và cửa ra, đồng thời cũng là chiều rộng của lối đi. Câu hỏi A. Viết biểu thức S biểu diễn theo x, diện tích của lối đi. Câu hỏi B. Bạn An đi bộ từ cửa vào đến cửa ra và đi dọc hết các cạnh của lối đi theo hướng mũi tên chỉ trong hình vẽ. Hãy tính quãng đường An đã đi, biết diện tích của lối đi theo thiết kế là 129 m². Chúng ta đi giải bài toán này như sau. Ở câu A, viết biểu thức S biểu diễn theo x, diện tích của lối đi. Thì đầu tiên ta vẽ cái tia EF cho nó cắt BC tại điểm H để dễ gọi tên thôi. Thì ta có AE bằng CG bằng x mét, tức là chiều rộng của lối đi đó. Điều kiện là x phải lớn hơn 0. Còn HC thì bằng ED bằng 26 m. DG thì bằng 14 m. AB bằng CD chính bằng CG cộng với GD, như vậy bằng x cộng 14 m. BC thì bằng AD, mà AD thì chính là AE cộng với ED, tức là bằng x cộng 26 m. Do đó diện tích của lối đi thì bằng diện tích hình chữ nhật ABHE cộng với diện tích hình chữ nhật CGFH. Diện tích hình chữ nhật thì bằng tích hai kích thước của nó, cho nên diện tích hình chữ nhật ABHE bằng AE nhân với AB cộng với diện tích hình chữ nhật CGFH thì bằng CG nhân với HC. Ta thay số thì AE nhân AB chính là x nhân x cộng 14 cộng với CG nhân HC chính là x nhân 26 bằng x bình cộng 14x cộng 26x. Như vậy bằng x bình cộng với 40x. Vậy biểu thức S biểu diễn theo x, diện tích của lối đi là S bằng x bình cộng 40x. Ta đi sang câu B. Đề bài cho biết là diện tích lối đi theo thiết kế là 129 m². Do đó ta có phương trình là x bình cộng 40x thì bằng 129. Từ đây ta suy ra x bình cộng 40x trừ 129 bằng 0. Đây là một phương trình bậc 2, có hệ số A bằng 1, hệ số B bằng 40, cho nên chúng ta tính luôn hệ số B phẩy bằng 40 chia 2 được 20, hệ số C bằng trừ 129. Ta đi tính delta phẩy. Delta phẩy bằng B phẩy bình trừ AC bằng 20 bình trừ đi 1 nhân với âm 129. Vậy bằng 400 cộng với 129 bằng 529, lớn hơn 0. Tính căn delta phẩy bằng căn của 529. Căn của 529 thì bằng 23. Vì delta phẩy lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt. Nghiệm thứ nhất là x1 bằng trừ B phẩy cộng căn delta phẩy trên A. Thay số vào bằng trừ 20 cộng với 23 trên 1 bằng 3. X bằng 3 thì thỏa điều kiện cho nên chúng ta chọn. X2 bằng trừ B phẩy trừ căn delta phẩy trên A bằng trừ 20 trừ 23 trên 1 bằng trừ 43. Nó không thỏa điều kiện cho nên ta loại. Sau khi tính được x1 bằng 3 thì chúng ta sẽ tính cái quãng đường An đã đi. Vậy quãng đường bạn An đã đi từ cửa vào đến cửa ra dọc theo cạnh lối đi là AB cộng BC. Thì AB là x cộng 14 cộng BC là x cộng 26. Chúng ta đã tính được x bằng 3, ta thay thế vào là 3 cộng 14 cộng 3 cộng 26. 3 cộng 3 là 6, 6 cộng 14 là 20, 20 cộng 26 là bằng 46. Ta sang bài 5 một điểm. Cho hình bên là một thúng gạo vun đầy. Thúng có dạng nửa hình cầu với đường kính 50 cm. Phần gạo vun lên có dạng hình nón cao 15 cm. Câu hỏi A. Tính thể tích phần gạo trong thúng làm tròn đến hàng phần 10. Câu hỏi B.
Nhà Dung dùng lon sữa bò cũ có dạng hình trụ, bán kính đáy là 5 cm, chiều cao là 15 cm để đong gạo mỗi ngày. Biết mỗi ngày nhà Dung ăn 5 lon gạo và mỗi lần đong thì lượng gạo chiếm 90% thể tích lon. Hỏi với lượng gạo ở trên thì nhà Dung có thể ăn nhiều nhất bao nhiêu ngày? Chúng ta đi giải quyết bài toán này như sau. Để tính thể tích phần gạo trong thúng thì chúng ta chia cái hình này thành hai phần. Một phần là nửa hình cầu và một phần là hình nón. Đầu tiên ta đi tính bán kính của hình cầu là R lớn bằng OA bằng OB bằng đường kính AB trên 2, tức là bằng 50 trên 2 bằng 25 cm. Tiếp tục ta tính chiều cao của hình nón là H bằng SO thì bằng 15 cm. Như vậy thể tích của gạo bằng 1/2 thể tích của hình cầu cộng với thể tích của hình nón. Như vậy bằng 1/2 nhân với thể tích hình cầu là 4/3 pi r mũ 3 cộng với thể tích hình nón là 1/3 pi r bình nhân h. Giờ chúng ta thay số. Như vậy bằng 1/2 nhân 4/3 nhân pi nhân 25 mũ 3 cộng 1/3 nhân pi nhân với r là 25 bình phương nhân với h là 15. Thực hiện phép tính thì được kết quả là 31.250 pi trên 3 cộng với 3.125 pi. Như vậy bằng 40.625/3 pi. Đề bài yêu cầu làm tròn đến hàng phần 10, do đó sử dụng máy tính thì chúng ta tính được là 42.542,4 cm khối. Vậy thể tích gạo là xấp xỉ bằng 42.542,4 cm khối. Chúng ta sang câu B. Đầu tiên ta tính thể tích lon gạo thì theo công thức là pi r bình nhân với h bằng pi nhân với 5 bình nhân với h là 15. 5 bình là 25 nhân với 15 bằng 375 pi, đơn vị là cm khối. Vì mỗi lần đong gạo thì lượng gạo chỉ chiếm 90% thể tích của lon. Như vậy mỗi ngày đong thể tích gạo là 5 lon, tức là 5 nhân với 90% của cái thể tích một lon. Vậy bằng 5, 90% ta đổi ra số thập phân là 0,9 nhân với thể tích của lon là 375 pi. Như vậy bằng 1687,5 pi. Thực hiện tính thì được kết quả là 5301,4 cm khối. Số ngày có thể ăn với lượng gạo trong tháng là ta lấy kết quả là tính được thể tích của gạo là 40.625 pi trên 3 chia cho thể tích 5 lon gạo một ngày là 1687,5 pi. Như vậy bằng 40.625 pi trên 3 nhân với 1687,5 pi. Và kết quả thực hiện phép tính thì bằng xấp xỉ bằng 8,02. Vậy lượng gạo đó thì nhà Dung có thể ăn nhiều nhất là 8 ngày. Ta sang bài 6, 1 điểm. Nhân dịp Ngày Nhà giáo Việt Nam, nhà trường tổ chức cuộc thi kéo co. Giáo viên chủ nhiệm lớp 9A đã chọn 1/4 số học sinh nam và 1/3 số học sinh nữ tham gia kéo co. Biết rằng số học sinh nam và nữ tham gia kéo co bằng nhau và còn lại 20 học sinh tham gia cổ động cho lớp. Hãy tìm số học sinh nam và nữ của lớp 9A. Chúng ta vào giải bài toán như sau. Đầu tiên ta lập bảng để phân tích cái bài toán. Dòng đầu tiên ghi số nam, số nữ và tổng số học sinh. Dòng thứ hai là lớp 9A. Ta gọi số nam là x học sinh và số nữ là y học sinh, thì tổng số học sinh của lớp 9A là x cộng y. Số học sinh kéo co, nam là chiếm 1/4 của x và nữ là 1/3 của y, thì tổng số học sinh kéo co là x trên 4 cộng với y trên 3. Số học sinh cổ động là 20 học sinh. Do đó dựa vào bảng này thì chúng ta lập được cái phương trình như sau. Thứ nhất là
Số học sinh nam và nữ kéo co là bằng nhau, do đó ta có 1/4 x bằng 1/3 y. Còn tổng số học sinh lớp là bao gồm học sinh kéo co và học sinh cổ động. Do đó ta có cái phương trình là, và với phần tổng số học sinh ở cái cột này chúng ta có thể lập được 3 cách lập phương trình. Hoặc ta lấy tổng x cộng y trừ đi cái tổng x trên 4 cộng y trên 3 bằng 20. Đó là cách thứ nhất. Hoặc là chúng ta cộng hai cái học sinh kéo co với cổ động bằng tổng số học sinh cả lớp là phương trình thứ hai. Hoặc là lấy tổng số lớp trừ đi cổ động thì còn lại là kéo co. Như vậy chúng ta thấy là bài toán này có thể đưa ra 3 cách giải. Bây giờ chúng ta vào trực tiếp làm bài. Gọi số học sinh nam lớp 9A là x học sinh, gọi số học sinh nữ lớp 9A là y học sinh, thì điều kiện x và y phải thuộc tập hợp n sao. Như vậy số học sinh nam tham gia kéo co là 1/4 nhân x. Ta viết gọn này bằng x trên 4 học sinh. Tương tự như vậy, số học sinh nữ tham gia kéo co là 1/3 nhân với y và bằng y trên 3 học sinh. Vì số học sinh nam và nữ tham gia kéo co bằng nhau nên ta có phương trình là x trên 4 bằng y trên 3. Như ở đây là một tỷ lệ thức thì tích ngoại tỷ bằng tích trung tỷ, do đó ta suy ra 3x bằng 4y và thực hiện chuyển vế thì ta được 3x trừ 4y bằng 0. Đây ta gọi là phương trình 1. Tổng số học sinh lớp 9A là x cộng y học sinh. Số học sinh tham gia kéo co là x trên 4 cộng y trên 3 học sinh. Số học sinh còn lại cổ động cho lớp là 20 học sinh. Đó ta có phương trình x cộng y trừ đi cái tổng x trên 4 cộng y trên 3 thì bằng 20. Chúng ta thực hiện quy đồng khử mẫu và rút gọn cái phương trình này. Mẫu thức chung của phương trình là 12. Ta thực hiện quy đồng khử mẫu thì ta được 12x cộng 12y trừ đi trong ngoặc là 3x cộng với 4y bằng 20 nhân với 12. Thực hiện thu gọn vế trái và thực hiện nhân ở vế phải thì ta được 9x cộng 8y bằng 240. Đây là phương trình số 2. Như vậy từ phương trình 1 và phương trình 2 thì ta sẽ có hệ phương trình. Phương trình thứ nhất là 3x trừ 4y bằng 0. Và phương trình thứ hai là 9x cộng 8y bằng 240. Ta thực hiện nhân phương trình 1 với 2. Ta được là 6x trừ 8y bằng 0. Phương trình thứ hai là 9x cộng 8y bằng 240. Lúc này ở hai phương trình có hệ số của ẩn y đối nhau, do đó chúng ta thực hiện cộng hai phương trình với nhau về với vế. Thì 6x cộng 9x bằng 15x trừ 8y cộng 8y bằng 0, còn 0 cộng 240 là 240. Ta lấy phương trình đơn giản nhất, đó là 3x trừ 4y bằng 0, làm phương trình thứ hai. Ở phương trình 1, 15x bằng 240 thì x bằng 240 chia cho 15. Kết quả bằng 16. Trình thứ hai chúng ta thực hiện thay thế là 3 nhân 16. Chuyển vế trừ 4y sang vế phải thì được là 4y. Như vậy x bằng 16. Còn y thì bằng 3 nhân 16 trên 4. Chúng ta thực hiện rút gọn 16 cho 4 được 4, nhân với 3 kết quả là 12. Cả x và y tìm được là 16 và 12 đều thỏa điều kiện. Do đó chúng ta thực hiện ghi là chọn. Vậy lớp 9A có 16 học sinh nam và 12 học sinh nữ. Ta sang bài 7, 3 điểm. Cho tam giác ABC có AC nhỏ hơn AB, có 3 góc nhọn và 3 đường cao AM, BE, CD cắt nhau tại H. Gọi Y và O lần lượt là trung điểm của AH và BC. Câu hỏi A. Chứng minh tứ giác ADHE nối tiếp đường tròn tâm Y đường kính AH và tứ giác BCED nối tiếp đường tròn tâm O đường kính BC. Câu hỏi B. Chứng minh ID là tiếp tuyến của đường tròn O đường kính BC và tứ giác OMED nối tiếp. Câu C. Tính theo R
diện tích của tam giác ABC, biết góc ABC bằng 45 độ, góc ACB bằng 60 độ và BC bằng 2R. Chúng ta đi vào giải bài toán này như sau. Đầu tiên ta vẽ tam giác ABC thỏa điều kiện đề bài và vẽ 3 đường cao AM, BE, CD cắt nhau tại điểm H. Việc chứng minh cái tứ giác ADHE và tứ giác BCED nội tiếp rất dễ dàng, do đó chúng ta làm luôn, không cần phân tích. Ta có BECD là hai đường cao cắt nhau tại H, nên tam giác DAH và tam giác EAH là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền AH. Do đó 4 điểm ADHE cùng thuộc đường tròn, đường kính là AH. Mà điểm Y là trung điểm của AH. Vậy tứ giác ADHE nội tiếp đường tròn tâm Y, bán kính là AH trên 2. Tức là đường kính là AH đó. Làm tương tự như vậy đối với ý thứ hai của câu A là chứng minh tứ giác BCED nội tiếp đường tròn tâm O, đường kính là BC. Ta lại có tam giác BDC và tam giác BEC cũng là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền BC. Nên 4 điểm BDEC thuộc đường tròn, đường kính là BC. Mà O là trung điểm của BC. Vậy tứ giác BCED nội tiếp đường tròn, tâm là O, đường kính là BC, tức là bán kính là BC trên 2. Ta vẽ đường tròn Y và đường tròn O. Ta sang chứng minh câu B là chứng minh ID là tiếp tuyến của đường tròn O, đường kính BC và tứ giác OMED nội tiếp. Ta vào ý thứ nhất là đi tìm cách chứng minh ID là tiếp tuyến tại D của đường tròn tâm O, đường kính là BC. Muốn chứng minh ID là tiếp tuyến tại D của đường tròn O thì ta chứng minh rằng OD vuông góc với DI tại điểm D thuộc đường tròn O. Như vậy ta cần chứng minh góc ODI bằng 90 độ. Tức là chúng ta chứng minh rằng góc ODI bằng góc IDC cộng với góc D2, tổng của nó bằng 90 độ. Như vậy để chứng minh góc IDC cộng góc D2 bằng 90 độ thì ta chứng minh góc IDC cộng góc D1 bằng 90 độ. Góc IDC cộng với góc D1 thì chính là góc ADC. Thì góc ADC bằng 90 độ. Bởi vì DC là đường cao của tam giác ABC, nó sẽ vuông góc với AB. Và chúng ta phải chứng minh góc D1 bằng góc D2. Bởi vì chúng ta đã thay thế góc D1 vào vị trí của góc D2. Muốn chứng minh góc D1 bằng D2, ta có thể nhìn hình vẽ thấy ngay là góc D1 bằng góc A1, góc D2 thì bằng góc C1 và góc A1 và C1 bằng nhau. Thì đây là bước phức tạp nhất của bài toán phần này. Ở hình vẽ cô đã bôi màu xanh nên rất dễ nhận dạng là góc D1 thì bằng góc A1. Bởi vì cái tam giác IAD nó cân tại Y. IA bằng ID về cùng bán kính thì cái tam giác IDA nó cân tại Y. Do đó suy ra góc D1 bằng góc A1. Tiếp theo ta tìm cách chứng minh góc A1 bằng góc C1. Nhìn trên hình vẽ ta thấy liền góc A1 và góc C1 là hai góc nhọn của hai tam giác vuông có chung góc B, bôi màu đỏ. Và sau đó chúng ta chứng minh tiếp góc C1 bằng góc D2. Thì điều này rất là dễ dàng. Nó giống trường hợp chứng minh góc D1 bằng góc A1. Góc A1 bằng góc C1 bởi vì ta có góc A1 cộng với góc ABC thì bằng 90 độ. Còn góc C1 cộng góc ABC cũng bằng 90 độ. Do chúng nằm trong hai tam giác vuông có chung một góc nhọn là góc B. Tiếp theo ta chứng minh cái góc C1 bằng góc D2. Thì dựa vào cái tam giác OCD nó cân tại O, thì có OC bằng OD thì cùng bán kính của đường tròn O. Ta vào chứng minh bài toán. Ta có IA bằng ID vì cùng bán kính của đường tròn Y.
Từ đó ta suy ra tam giác IAD cân tại Y. Nên suy ra góc D1 bằng góc A1. Đây là điều 1. Ta lại có tam giác AMB vuông tại M. Do AM là đường cao của tam giác ABC. Do đó suy ra góc A1 cộng với góc ABM bằng 90 độ. Hay là góc A1 cộng với góc ABC bằng 90 độ. Cũng tương tự, ta có tam giác DBC vuông tại D. Do CD là đường cao của tam giác ABC. Nên suy ra góc C1 cộng với góc DBC bằng 90 độ. Hay là góc C1 cộng với góc ABC bằng 90 độ. Do đó góc A1 bằng góc C1 bởi vì cùng phụ với góc ABC. Mà OC bằng OD vì cùng bán kính của đường tròn tâm O. Đường kính là BC. Từ đó ta suy ra tam giác OCD cân tại O. Nên suy ra góc C1 bằng góc D2. Đây là điều 3. Như vậy từ 1, 2 và 3 ta sẽ suy ra góc D1 bằng góc D2. Mặt khác góc ADC thì bằng góc D1 cộng với góc IDC bằng 90 độ. Do CD vuông góc với AB tại D. Từ góc D1 bằng góc D2 và góc D1 cộng góc IDC bằng 90 độ thì ta sẽ suy ra được góc D2 cộng với góc IDC bằng 90 độ. Mà góc D2 cộng góc IDC bằng góc ODI nên góc ODI bằng 90 độ. Như vậy suy ra OD vuông góc với DI tại điểm D thuộc đường tròn O. Ta kết luận là vậy ID là tiếp tuyến tại D của đường tròn tâm là O, đường kính là BC. Đã sang phần chứng minh tứ giác OMED nối tiếp. Chúng ta sẽ tìm cách chứng minh cái tứ giác OMED nối tiếp đường tròn tâm là G, bán kính là OI trên 2. Tức là chúng ta đi chứng minh 4 điểm OMED thuộc đường tròn tâm G. Đường kính là OI. Muốn chứng minh 4 điểm OMED thuộc đường tròn tâm G, đường kính là OI thì ta chứng minh 3 cái tam giác IDO, IMO và IEO là 3 tam giác vuông có chung cạnh huyền là OI. Tam giác IDO vuông bởi vì góc IDO bằng 90 độ do chúng ta đã chứng minh ở câu B phần trên. Điều thứ hai là chứng minh cái tam giác IMO là tam giác vuông. Tức là ta đi chứng minh góc IMO bằng 90 độ. Thì góc IMO bằng 90 độ bởi vì IM vuông góc với BC tại M. Do điểm Y nằm trên đường cao AM của tam giác ABC. Ý thứ ba là ta đi chứng minh cái tam giác IAD vuông tại E. Để chứng minh tam giác IAD vuông tại E thì chúng ta chứng minh góc IEO bằng góc IDO và bằng 90 độ. Và muốn chứng minh hai góc này bằng nhau bằng 90 độ thì ta chứng minh cái tam giác IEO bằng tam giác IDO theo trường hợp cạnh cạnh cạnh. Cái cặp cạnh thứ nhất bằng nhau đó là IE bằng ID. Thứ hai là OE bằng OD. Thì từng cặp này là những bán kính của đường tròn tâm Y và đường tròn tâm O. Còn cặp cạnh OI thì là cạnh chung. Như vậy chúng ta đã tìm ra cách chứng minh tứ giác OMED nối tiếp. Bây giờ ta sẽ đi ghi lời chứng minh của bài toán này. Ta xét tam giác IEO và tam giác IDO có OI là cạnh chung. IE bằng ID vì cùng bán kính của đường tròn Y. OE bằng OD vì cùng bán kính của đường tròn O. Nên tam giác IEO bằng tam giác IDO theo trường hợp cạnh cạnh cạnh. Từ đây ta suy ra hai góc tương ứng bằng nhau, tức là góc IEO bằng góc IDO. Mà góc IDO bằng 90 độ do chúng ta chứng minh ở phần trên. Từ đây ta suy ra tam giác IEO vuông tại E.
Ta ký hiệu đây là điều 1. Ta có góc IMO bằng 90 độ. Lý do là AM vuông góc với BC tại M. Và điểm Y thì thuộc AM. Điểm O, M thì thuộc vào BC. Nên tam giác IMO vuông tại M. Đây là điều số 2. Tam giác IDO vuông tại D. Vì chúng ta đã chứng minh được góc IDO bằng 90 độ. Ta gọi đây là điều số 3. Thì từ 1, 2 và 3 ta suy ra 3 tam giác IDO, IMO và IEO là 3 tam giác vuông có chung cạnh huyền OI. 3 tam giác vuông có chung cạnh huyền thì tất cả các đỉnh của chúng sẽ nằm trên đường tròn, đường kính là cạnh huyền. Nên các điểm OMED cùng thuộc đường tròn, đường kính là OI. Vậy tứ giác OMED nội tiếp đường tròn, đường kính OI. Ta sang câu C. Là tính theo R diện tích của tam giác ABC, biết góc ABC bằng 45 độ, góc ACB bằng 60 độ và BC bằng 2R. Nhìn vào hình vẽ ta thấy khi đề bài cho vẽ AM là đường cao ứng với cạnh BC của tam giác ABC thì diện tích tam giác ABC bằng 1/2 BC nhân AM. Đề bài đã cho BC bằng 2R, do đó chúng ta cần tính AM. Như vậy, để tính diện tích tam giác ABC theo R thì đầu tiên chúng ta đi tính AM trước. Để tính được AM, chúng ta dựa vào các tam giác vuông có dính dáng đến cạnh BC, đó chính là tam giác vuông MAB và MAC. Để thực hiện tính AM, đầu tiên ta xếp tam giác AMB vuông tại M có góc ABM bằng 45 độ. Thì một tam giác vuông có một góc bằng 45 độ thì nó là tam giác vuông cân. Giờ chúng ta suy ra góc A1 bằng 45 độ. Vậy tam giác AMB nó vuông cân tại M. Nên ta suy ra AM bằng BM. Đây gọi là điều 1. Khi tam giác AMC vuông tại M, do AM là đường cao của tam giác ABC. Như vậy mỗi cạnh góc vuông bằng cạnh góc vuông kia nhân với cotang góc kề. Do đó MC thì bằng AM nhân với cotang góc MCA. Bởi vì đề bài cho biết góc BCA tức là góc MCA. Do đó nó bằng AM nhân với cotang của 60 độ, tức là AM nhân với căn 3/3. Như vậy MC bằng AM nhân căn 3/3. Gọi điều này là điều 2. Vì điểm M thuộc BC, cho nên BM cộng với MC thì bằng BC. Đây là điều số 3. Và giả thiết của đề bài cho là BC bằng 2R. Đây là điều số 4. Như vậy, từ các điều 1, 2, 3, 4 thì chúng ta lấy 1, 2 và 4 thay vào 3 thì ta sẽ có BM thì ta thay bằng AM cộng với MC thì ta thay là AM nhân căn 3/3 bằng BC ta thay là 2R. Như vậy vế trái của AM làm nhân tử chung thì còn lại nhân trong ngoặc là 1 cộng với căn 3/3 thì bằng 2R. Từ đây ta tính ra AM bằng 2R trên 1 cộng với căn 3/3 bằng 2R nhân với 3/3 cộng căn 3. Thực hiện phép tính thì được 6R trên 3 cộng căn 3. Chúng ta thực hiện trục căn thức ở mẫu. Thì nhân cả tử và mẫu với biểu thức liên hợp của mẫu. Ta được là 6R nhân với 3 trừ căn 3. Dưới mẫu là 3 cộng căn 3 thừa số với 3 trừ căn 3. AM bằng trên tử là 6R thừa số với 3 trừ căn 3
Dưới mẫu là 3 cộng căn 3 nhân 3 trừ căn 3 thì bằng 3 bình trừ căn 3 bình, tức là bằng 9 trừ đi 3 thì còn 6. Trên tử có thừa số 6, dưới mẫu thừa số 6 rút gọn đi thì kết quả còn lại là R nhân với 3 trừ căn 3. Sau khi tính xong AM thì chúng ta bắt đầu đi tính diện tích của tam giác ABC. Vậy tam giác ABC có AM vuông góc với BC tại M. Như vậy lúc này AM là đường cao. Do đó diện tích tam giác ABC bằng 1/2 BC nhân AM. Chúng ta thay giá trị thì bằng 1/2, BC là 2R nhân AM chính là R nhân với 3 trừ căn 3. Ta rút gọn 2 với 2. Như vậy còn lại hệ số là 3 trừ căn 3 nhân với R bình. Thì đây chính là diện tích của cái tam giác ABC chúng ta cần tìm. Như vậy diện tích tam giác ABC thì bằng 3 trừ căn 3 thừa số với R bình. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.